Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng đến với chương trình Á Lục Ký. Năm 1963, miền Nam Việt Nam đang ở giữa một trong những năm căng thẳng nhất của cuộc chiến tranh lạnh. Tổng thống Ngô Đình Diệm, người từng được Washington xem là biểu tượng chống cộng của cả khu vực Đông Nam Á, giờ đây đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng ngay trong lòng Sài Gòn. Và phía sau hậu trường, một vài cá nhân, cả người Mỹ lẫn người Việt, đang âm thầm quyết định xem chính thể này còn có thể tồn tại được bao lâu nữa. Câu chuyện hôm nay không bắt đầu tại Dinh Độc Lập, cũng không bắt đầu tại một cuộc họp cấp cao nào. Nó bắt đầu tại một nơi nhỏ bé và bất ngờ đến khó tin, một phòng khám nha khoa nằm khiêm tốn giữa trung tâm Sài Gòn. Hãy hình dung khung cảnh này. Một người đàn ông to lớn, vóc dáng như một võ sĩ giải nghệ, ngồi lọt thỏm trên chiếc ghế nha khoa chật hẹp. Một chiếc khăn giấy nhỏ quàng quanh cổ ông, miệng ông há sẵn như đang chờ nha sĩ khám răng. Tiếng máy khoan rít lên chói tai đâu đó trong phòng bên cạnh. Mọi thứ trông bình thường đến mức tẻ nhạt, giống như hàng trăm phòng khám nha khoa khác đang hoạt động cùng lúc tại Sài Gòn buổi trưa hôm đó. Nhưng người đàn ông ngồi trên chiếc ghế đó không hề đau răng. Ông là một sĩ quan của CIA. Và trong vài phút nữa, một vị tướng quyền lực bậc nhất của quân lực Việt Nam Cộng Hòa sẽ lặng lẽ bước vào bằng cửa sau để cùng ông bàn bạc về một điều lớn lao hơn rất nhiều so với sức chứa của căn phòng này. Đó là số phận của cả một chính thể. Không gian càng chật hẹp và tầm thường thì điều được quyết định bên trong nó lại càng cho thấy một sự thật đáng suy ngẫm, rằng đôi khi lịch sử của cả một quốc gia không được viết ra trong những căn phòng nguy nga, mà được thì thầm trong những góc khuất bình dị nhất của đời sống thường ngày. Người đàn ông ngồi trên ghế nha sĩ hôm đó tên là Lucien Conen, và hành trình của ông từ một đứa trẻ mồ côi tại Paris cho đến người có mặt trong đêm định mệnh của nền đệ nhất Cộng hòa Việt Nam chính là câu chuyện mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong chương trình hôm nay. Để hiểu vì sao Lucien Conen lại có mặt trong một trong những thời khắc quyết định nhất của lịch sử Việt Nam hiện đại, chúng ta cần quay lại rất xa, tới tận Paris năm 1919, nơi ông chào đời. Cha ông qua đời khi ông còn nhỏ, và người mẹ quá đã gửi ông sang sống cùng người dì tại Kansas City, nước Mỹ, khi ông mới 5 tuổi. Dù mang quốc tịch Mỹ từ đó, gốc gác Pháp vẫn định hình toàn bộ phần đời sau này của ông. Khi chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ, Conen gia nhập quân đội Mỹ. Và nhờ khả năng tiếng Pháp lưu loát cùng sự am hiểu văn hóa Pháp, ông được tuyển vào OSS, tiền thân của CIA sau này. Năm 1944, Conen nhảy dù xuống nước Pháp bị chiếm đóng, tham gia lực lượng đặc biệt liên quân Jedburgh, hỗ trợ phong trào kháng chiến Pháp. Chính tại đây, ông bắt đầu quan hệ mật thiết với tổ chức Corsican Brotherhood, một mạng lưới ngầm người Corse tại Pháp. Họ đặt cho ông biệt danh Luigi. Gần 20 năm sau, khi trở lại Việt Nam trong vai trò sĩ quan liên lạc của CIA vào giai đoạn 1962 và 1963, ông mang thêm một mật danh mới, Black Luigi. Theo chính hồ sơ cá nhân của ông được lưu trữ trong bộ tài liệu giải mật liên quan đến vụ ám sát Tổng thống Kennedy. Về ngoại hình, Conen có dáng người to lớn, giọng nói ồm ồm, và một đặc điểm nhận dạng rất riêng, đó là hai đốt ngón tay trỏ và ngón giữa bàn tay phải bị mất, và đây chính là nơi tính cách thật sự của Conen bộc lộ rõ nhất. Theo một bài viết chính thức của CIA công bố trên tạp chí Nội bộ Nghiên cứu Tình báo năm 2019, Conen thường úp mở rằng đôi bàn tay khiếm khuyết của mình là dấu tích của một điệp vụ đẫm máu nào đó trong quá khứ. Nhưng sự thật, theo chính tài liệu này, lại kém lãng mạn hơn nhiều. Ông bị mất hai đốt ngón tay trong một lần sửa chữa động cơ ô tô. Chi tiết nhỏ này, tưởng như vô thưởng vô phạt, lại tiết lộ một điều quan trọng về con người Conen. Đó là ông luôn biết cách để người khác tự thêu dệt nên huyền thoại quanh mình, và biết cách để sự mập mờ trở thành một thứ vũ khí. Một người như vậy, khi bước vào vai trò liên lạc bí mật giữa Washington và các tướng lĩnh Sài Gòn, sẽ mang đến cho câu chuyện này rất nhiều điều không phải lúc nào cũng rõ ràng. Điều ít người biết là Conen đã đến Việt Nam từ rất sớm, ngay từ năm 1945, khi ông nhảy dù xuống miền Bắc để hỗ trợ lực lượng chống Nhật, khi đó bao gồm cả Việt Minh. Gần 20 năm sau, chính người đàn ông từng sát cánh cùng lực lượng của Hồ Chí Minh chống Nhật lại trở thành người hỗ trợ củng cố quyền lực cho Tổng thống Ngô Đình Diệm trong thập niên 1950.
Và đến năm 1963, ông lại có mặt trong chính sự kiện lật đổ vị tổng thống mà mình từng góp phần dựng lên, một đời người. Đi qua gần trọn vòng đời của một chính thể, đóng vai trò khác nhau ở mỗi giai đoạn. Như thể lịch sử đôi khi chỉ mượn cùng một con người để viết những chương hoàn toàn trái ngược nhau. Lúc này, Conan mang quân hàm trung tá quân đội Mỹ, đồng thời là sĩ quan liên lạc của CIA tại Sài Gòn. Ông quen biết tướng Trần Văn Đôn đã 18 năm, và chính mối quan hệ cá nhân lâu năm này, chứ không phải một chỉ thị hành chính lạnh lùng nào, sẽ trở thành sợi dây kết nối quan trọng nhất giữa Washington và nhóm tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa trong những tháng cuối cùng của chính quyền Ngô Đình Diệm. Nhưng trước khi đi sâu vào vai trò của Conan, chúng ta cần hiểu vì sao mọi chuyện lại đi đến mức đó. Và điều đó bắt đầu từ một cuộc khủng hoảng tôn giáo bùng phát vào mùa hè năm 1963. Ngày 8 tháng 5 năm 1963, tại Huế, một sự kiện cắm treo cờ Phật giáo nhân dịp lễ Phật đản đã dẫn đến biểu tình và đổ máu, khiến 9 người thiệt mạng. Nguyên nhân trực tiếp gây ra những cái chết này cho đến nay vẫn còn là điều gây tranh cãi giữa các nguồn tài liệu, khi chính quyền Diệm khi đó cho rằng đây là hậu quả của một vụ nổ lựu đạn do lực lượng Cộng sản gây ra, trong khi phía Phật giáo và phần lớn báo chí phương Tây cho rằng lực lượng chính phủ đã trực tiếp nổ súng và dùng thiết giáp trấn áp đám đông. Giáo sư Edward Miller, người chúng ta sẽ nhắc lại ở phần sau của chương trình, cũng từng lưu ý trong nghiên cứu của mình rằng sự thật đầy đủ về sự kiện này khó có thể được xác lập tuyệt đối chỉ từ những tài liệu còn lưu lại. Dù nguyên nhân là gì, sự kiện này trở thành điểm khởi phát cho một cuộc khủng hoảng kéo dài suốt mùa hè, làm lung lay nghiêm trọng tính chính danh của chính quyền Ngô Đình Diệm trong mắt giới ngoại giao Mỹ và dư luận quốc tế. Đến ngày 21 tháng 8, lực lượng đặc biệt dưới quyền cố vấn Ngô Đình nhu tiến hành thiết quân luật và tấn công các chùa chiền trên khắp cả nước, trong đó có chùa Xá Lợi tại Sài Gòn. Chính trong bối cảnh căng thẳng tột độ đó, một trong những văn bản gây tranh cãi nhất của toàn bộ giai đoạn này đã ra đời. Ngày 24 tháng 8 năm 1963, giữa lúc nhiều quan chức cấp cao tại Washington đang nghỉ cuối tuần mùa hè, 3 viên chức Bộ Ngoại giao Mỹ gồm Roger Hilsman, Averell Harriman và Michael Forrestal đã soạn thảo một bức điện tín gửi cho tân đại sứ Mỹ tại Sài Gòn, Henry Cabot Lodge. Bức điện tín này, sau được biết đến với tên gọi Cable 243, có nội dung cốt lõi là Washington sẽ không phản đối việc lật đổ chính quyền Diệm nếu ông Ngô Đình Nhu không bị loại bỏ khỏi bộ máy quyền lực. Theo phân tích của dự án nghiên cứu mang tên Ngôi nhà chia rẽ, do Trung tâm Lưu trữ An ninh Quốc gia thuộc Đại học George Washington công bố vào tháng 5 năm 2025, bức điện tín này không phải là kết quả của một quyết sách được cân nhắc kỹ lưỡng từ toàn bộ nội các Kennedy. Các nhà nghiên cứu Arturo Jimenez Bacardi và Luca Trenta cho rằng đây gần như là một hành động tận dụng khoảng trống lãnh đạo trong một ngày cuối tuần, khi Bộ trưởng Quốc phòng Robert McNamara và Giám đốc CIA John McCone không có mặt để phản biện trực tiếp. Đến ngày 29 tháng 8, tướng Maxwell Taylor bắt đầu tỏ ra hoài nghi về hướng đi này. Nhưng tại Sài Gòn, đại sứ Lodge đã bắt đầu triển khai những bước đi khó có thể đảo ngược. Có một điều đáng để chúng ta dừng lại suy ngẫm ở đây. Một quyết định có sức nặng làm thay đổi vận mệnh của cả một quốc gia lại được soạn thảo vội vã trong một buổi chiều thứ Bảy bởi một nhóm nhỏ quan chức tận dụng sự vắng mặt của những người có thể phản biện họ. Phải chăng đây là bằng chứng cho thấy ngay cả bộ máy của một siêu cường cũng không phải lúc nào cũng vận hành theo một chiến lược tính toán lạnh lùng và hoàn hảo như nhiều người vẫn hình dung, mà đôi khi cũng chứa đựng sự mong manh và ngẫu nhiên như bất kỳ tổ chức nào khác do con người điều hành. Và điều đáng chú ý hơn cả là chính sự kiện này cho thấy một điều nhiều người ít để ý. Đó là chính quyền Mỹ khi đó không hề là một khối thống nhất trong cách nhìn nhận về Việt Nam. Sự chia rẽ đó sẽ ngày càng lộ rõ hơn trong những tuần tiếp theo, đặc biệt là ngay trong lòng cơ quan tình báo Trung ương Mỹ. Sáng sớm ngày 7 tháng 10 năm 1963, ban lãnh đạo cấp cao nhất của CIA tập trung tại văn phòng giám đốc John McCone để bàn về cuộc khủng hoảng đang leo thang tại Sài Gòn. Theo tài liệu đã giải mật,
và được Trung tâm Lưu trữ An ninh Quốc gia công bố, Mick Cohen đã đưa ra một chỉ thị rất rõ ràng cho các cộng sự của mình. Nguyên văn chỉ thị này được ghi lại trong biên bản họp, có nội dung rằng trong mọi trường hợp, cơ quan tuyệt đối không được dính líu đến chủ đề ám sát hay các vấn đề cực kỳ nhạy cảm khác với đại sứ Mỹ tại Sài Gòn. Chỉ thị này cho thấy chính giám đốc CIA lúc đó rất lo ngại về cách hành xử của đại sứ Henry Cabot Lodge, người mà ông đánh giá là thiếu thận trọng trong việc giữ bí mật. Một nhân vật khác trong bộ máy CIA cũng giữ lập trường thận trọng, đó là William Colby, khi đó là trưởng phòng Viễn Đông của cơ quan này. Theo hồi ký của chính Colby, mang tên những người đàn ông danh dự, xuất bản năm 1978, ông phản đối việc lật đổ chính quyền Diệm vì lo ngại rằng điều này sẽ phá vỡ hệ thống ấp chiến lược và mạng lưới bình định nông thôn vốn đang được xây dựng để chống lại lực lượng Cộng sản. Ở phía đối lập, đại sứ Henry Cabot Lodge cùng nhóm quan chức Bộ Ngoại giao ủng hộ đảo chính tin rằng sự lãnh đạo của gia đình họ Ngô đã trở thành một trở ngại chính trị không thể cứu vãn, đặc biệt trong mắt truyền thông phương Tây. Một số sử gia, trong đó có nhóm nghiên cứu của dự án ngôi nhà chia rẽ, đánh giá rằng Lodge đã hành động phần nào độc lập với chỉ đạo chính thức từ Washington, đôi khi giữ lại hoặc lọc bớt thông tin gửi về Trung ương để thúc đẩy hướng đi mà ông theo đuổi. Điều quan trọng cần nhấn mạnh ở đây là đây không phải là mâu thuẫn giữa nước Mỹ và Việt Nam, mà là mâu thuẫn sâu sắc giữa chính những cá nhân người Mỹ với nhau, giữa Mick Cohen và Colby ở một phía với Lodge và nhóm Hillsman ở phía còn lại, Tổng thống Kennedy. Trong suốt giai đoạn này, dao động liên tục giữa hai luồng quan điểm dẫn đến một chính sách thiếu nhất quán. Có thể nói rằng, trong nhiều tuần lễ của mùa thu năm đó, số phận của miền Nam Việt Nam không nằm trong tay một chiến lược gia duy nhất tại Washington, mà bị kéo qua kéo lại giữa nhiều cá nhân có quyền lực gần như ngang nhau nhưng lại theo đuổi những mục tiêu khác nhau. Và chính trong khoảng trống của sự thiếu nhất quán đó, Lucien Conan trở thành người phải trực tiếp truyền đạt những thông điệp đầy mâu thuẫn cho phía Việt Nam, đôi khi ngay cả khi bản thân ông cũng không hoàn toàn chắc chắn thông điệp nào mới thực sự phản ánh ý chí cuối cùng của Washington. Quay trở lại với hình ảnh mở đầu chương trình hôm nay, vào cuối tháng 10 năm 1963, để tránh bị theo dõi, tướng Trần Văn Đôn và Lucien Conan đã chọn chính căn phòng khám nha khoa đó làm nơi gặp gỡ định kỳ. Theo chính lời kể của Conan trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình công cộng Mỹ năm 1981, cách thức diễn ra như sau. Tướng Đôn sẽ đến trước, sau đó Conan đến, ngồi vào ghế nha sĩ, quàng khăn quanh cổ, há miệng sẵn để nếu có bất trắc xảy ra, ông có thể nói rằng mình chỉ đang được điều trị răng. Khi cuộc trò chuyện kết thúc, tướng Đôn sẽ lặng lẽ rời đi qua cửa sau. Hãy thử hình dung cảm giác của hai người đàn ông đó, một người ngồi bất động với dụng cụ nha khoa lơ lửng trước mặt, người còn lại đứng nép sát tường. Cùng nhau thì thầm về việc có nên lật đổ một tổng thống hay không, trong khi tiếng mũi khoan răng vẫn rít lên đều đều ở phòng bên cạnh như một thứ âm thanh nền vô cảm cho một quyết định sẽ làm thay đổi cả một đất nước. Chính tướng Trần Văn Đôn trong cùng loạt phỏng vấn đó cũng xác nhận chi tiết này, đồng thời chia sẻ thêm một điều khiến câu chuyện trở nên phức tạp hơn nhiều. Ông kể rằng, trong khi Conan liên tục ám chỉ rằng phía Mỹ đồng thuận với việc thay đổi chính quyền, thì chỉ vài ngày trước đó, vào tối ngày 22 tháng 10, chính tướng Paul Harkins, tư lệnh lực lượng quân sự Mỹ tại Việt Nam, lại nói với ông trong một bữa tối rằng ông hoàn toàn phản đối một cuộc đảo chính và không thấy lý do gì để loại bỏ Tổng thống Diệm. Trần Văn Đôn thừa nhận rằng đứng giữa hai luồng thông tin trái ngược từ hai người Mỹ khác nhau, ông và các đồng sự của mình đã rất bối rối, không biết đâu mới là lập trường thật sự của Washington. Và có lẽ đó chính xác là vị trí khó khăn nhất mà bất kỳ đồng minh nào của một siêu cường cũng từng phải trải qua, khi phải tự mình đoán xem trong rất nhiều tiếng nói khác nhau phát ra từ cùng một chính phủ, tiếng nói nào mới thực sự là tiếng nói cuối cùng. Các tài liệu điện tín của CIA đã giải mật, được lưu trữ trong bộ hồ sơ quan hệ đối ngoại của Mỹ giai đoạn 1961 đến 1963, cho thấy các cuộc tiếp xúc giữa Conan và nhóm tướng lĩnh diễn ra rất thận trọng và có kiểm soát chặt chẽ từ phía đại sứ quán, chứ không phải là hành động tự phát của riêng Conan. Một cuộc gặp khác diễn ra tại sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 2 tháng 10 và một cuộc gặp tại Nha Trang ngay sau đó đều được ghi lại chi tiết trong các bức điện gửi về Washington
cho thấy mọi bước đi đều được báo cáo và phê duyệt. Cuối cùng, tại chính phòng khám nha khoa đó, Conan đã xác nhận với tướng đôn điều mà nhóm tướng lĩnh đang chờ đợi. Đó là quân đội Mỹ sẽ không viện trợ để giúp chính quyền Diệm đàn áp một cuộc đảo chính, và viện trợ Mỹ sẽ tiếp tục được duy trì nếu có một chính phủ mới lên nắm quyền. Với xác nhận này, kế hoạch coi như đã được thông qua trên thực tế. Nhưng để một cuộc đảo chính có thể vận hành trơn tru, còn cần đến một yếu tố rất thực tế nữa, đó chính là tiền. Sáng ngày mùng 1 tháng 11 năm 1963, cuộc đảo chính chính thức nổ ra. Lucien Conin có mặt tại trụ sở Bộ Tổng tham mưu quân lực Việt Nam Cộng Hòa, mang theo một khẩu súng Rulo Magnum 357, một thiết bị liên lạc vô tuyến riêng để báo cáo trực tiếp về đại sứ quán và một khoản tiền mặt đáng kể. Đây là một trong những chi tiết gây tranh cãi nhất của toàn bộ sự kiện, và cũng là nơi chúng ta cần đặc biệt thận trọng khi trình bày số liệu. Theo báo cáo của Tổng thanh tra CIA, hoàn thành ngày 31 tháng 5 năm 1967 và được giải mật đầy đủ trong đợt công bố năm 2024. Conan đã đưa cho tướng Trần Văn Đôn khoảng 65.000 đô la Mỹ, chia làm 2 đợt, một đợt vào ngày 11 tháng 9 và một đợt khác ngay trong ngày diễn ra đảo chính, nhằm mục đích thuyết phục các đơn vị quân đội còn do dự đứng về phía đảo chính. Tuy nhiên, con số chính xác không hoàn toàn thống nhất giữa các nguồn. Chính Lucien Conan, khi điều trần trước một ủy ban Thượng viện Mỹ vào năm 1975, lại đưa ra một con số khác, gần 70.000 đô la, tương đương 3 triệu đồng tiền Việt Nam Cộng Hòa khi đó. Một số nguồn khác, dựa trên tỷ giá quy đổi chính thức tại thời điểm đó, lại đưa ra con số thấp hơn, chỉ khoảng 42.000 đô la. Sự chênh lệch giữa các con số, ngay trong chính lời khai của những người trong cuộc, cho thấy một điều thú vị. Đó là ngay cả một cơ quan tình báo được xem là chuyên nghiệp bậc nhất thế giới như CIA cũng không thể giữ được sự thống nhất tuyệt đối khi hạch toán lại chính những giao dịch bí mật của mình. Một tài liệu khác cũng rất đáng chú ý, đó là một bản ghi nhớ do chính tướng Trần Văn Đôn soạn thảo năm 1971. Trong đó, ông cố gắng minh bạch hóa việc phân chia khoản 3 triệu đồng này. Theo bản ghi nhớ đó, khoảng 1.550.000 đồng được phát có biên nhận cho các đơn vị chỉ huy cụ thể, còn khoảng 1.450.000 đồng được phát không có biên nhận, với lý do được nêu ra là dùng để mua thực phẩm cho binh lính và làm tiền tuất cho gia đình những người lính tử trận trong cuộc đảo chính. Và ở đây có một nghịch lý rất đáng để chúng ta dừng lại suy nghĩ. Những vị tướng đang chuẩn bị lật đổ một chính quyền, đối mặt với án tử hình nếu thất bại, lại vẫn phải cẩn thận ghi chép biên nhận cho từng khoản chi. Phải chăng điều đó cho thấy ngay cả trong khoảnh khắc táo bạo và nguy hiểm nhất của một cuộc binh biến, tính toán quan liêu và sổ sách vẫn không hề biến mất? Một cuộc đảo chính, xét cho cùng, có lẽ không chỉ được vận hành bởi lý tưởng chính trị hay lòng trung thành, mà còn là một cỗ máy cần rất nhiều tiền để duy trì, nơi từng đồng bạc phải được phân bổ để mua sự trung thành của cấp dưới và để lo hậu sự cho những người lính sẽ không bao giờ trở về. Cho đến nay, vẫn còn những nghi vấn được một số nhà quan sát nêu ra về việc liệu toàn bộ phần tiền không có biên nhận đó có thực sự được sử dụng đúng mục đích hay không. Nhưng đây là một câu hỏi mà tài liệu hiện có chưa thể trả lời dứt khoát, và chúng tôi xin để ngỏ câu hỏi này cho quý vị. Về mặt quân sự, cuộc đảo chính diễn ra khá nhanh chóng. Các lực lượng còn trung thành với Tổng thống Diệm nhanh chóng bị vô hiệu hóa hoặc buộc phải đầu hàng. Nhưng điều mà không một văn bản kế hoạch nào nói rõ trước đó chính là số phận cụ thể sẽ dành cho hai anh em Tổng thống Diệm và cố vấn Ngô Đình Nhu. Ngày mùng 2 tháng 11 năm 1963, sau khi đã tuyên bố đầu hàng, Tổng thống Ngô Đình Diệm và cố vấn Ngô Đình Nhu bị sát hại ngay trên xe thiết giáp chở tù binh, trong lúc đang được áp giải về trụ sở Bộ Tổng tham mưu. Cho đến nay, không có bất kỳ biên bản chính thức nào được công bố xác nhận rõ ràng ai là người trực tiếp ra lệnh sát hại hai ông. Báo cáo của Tổng thanh tra CIA năm 1967 cho biết, có một sĩ quan cấp trung đoàn của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, không được nêu danh tính trong tài liệu, đã cung cấp cho phía CIA hình ảnh thi thể của hai ông và nói rằng phần lớn các tướng lĩnh đã nghiêng về quyết định xử tử thay vì để hai ông sống.
Trong khi đó, chính tướng Trần Văn Đôn trong hồi ký của mình đã phủ nhận việc có một cuộc bỏ phiếu chính thức nào giữa các tướng lĩnh để quyết định số phận của hai anh em họ Ngô và đổ lỗi cho sự thiếu quyết đoán chung của cả nhóm. Khoảng trống thông tin này tự nó đặt ra một câu hỏi mà lịch sử nhiều cuộc chính biến trên thế giới cũng từng gặp phải. Đó là tại sao những quyết định sinh tử nhất lại thường không để lại dấu vết văn bản rõ ràng, và đâu là ranh giới giữa sự thận trọng chính đáng của những người trong cuộc với việc một phần sự thật có thể sẽ mãi mãi không bao giờ được biết đến đầy đủ. Về ý nghĩa và trách nhiệm lịch sử của toàn bộ sự kiện này, giới học thuật quốc tế hiện vẫn còn nhiều quan điểm khác biệt, và chúng tôi xin trình bày lần lượt để quý vị tự đánh giá. Giáo sư Edward Miller thuộc Đại học Dartmouth, tác giả cuốn sách Liên minh sai lầm, xuất bản bởi nhà xuất bản Đại học Harvard năm 2013, cho rằng hình ảnh phổ biến về ông Diệm như một con rối hoàn toàn bị Mỹ điều khiển là không chính xác. Theo Miller, ông Diệm sở hữu một tầm nhìn kiến tạo quốc gia riêng biệt, và sự sụp đổ của nền đệ nhất Cộng hòa là kết quả của một bi kịch khi hai đối tác trong cùng một liên minh không thể dung hòa được tầm nhìn chiến lược của nhau. Ở một hướng phân tích khác, tiến sĩ Mark Moya, Đại học Thủy quân lục chiến Mỹ, tác giả cuốn sách Chiến thắng bị đánh mất, cho rằng chính quyền Kennedy khi đó đã mắc phải một sai lầm chiến lược nghiêm trọng khi nghe theo áp lực từ truyền thông và nhóm quan chức có xu hướng tự do tại Bộ Ngoại giao, dẫn đến việc loại bỏ một đồng minh chống cộng đang vận hành hiệu quả và đẩy miền Nam Việt Nam vào nhiều năm bất ổn chính trị sau đó. 20 ngày sau sự kiện tại Sài Gòn, vào ngày 22 tháng 11 năm 1963, chính Tổng thống John Kennedy cũng bị ám sát tại thành phố Dallas, bang Texas, khép lại một chương đầy biến động của lịch sử và để lại phía sau nhiều câu hỏi mà cho đến nay vẫn chưa có lời giải đáp trọn vẹn. Và nếu nhìn rộng ra bối cảnh của cả bàn cờ chiến tranh lạnh khi đó, sự kiện Sài Gòn năm 1963 còn mang một ý nghĩa khác. Ngoài số phận của riêng miền Nam Việt Nam, nó cho các chính phủ đồng minh khác của Mỹ trên khắp thế giới thấy một thực tế lạnh lùng, rằng một chính thể, dù từng được xem là đối tác thân cận, vẫn có thể bị dỡ bỏ chỉ trong vài tuần nếu quỹ đạo chiến lược của Washington thay đổi. Đây không phải là một kết luận có thể khẳng định chắc chắn từ các tài liệu hiện có, nhưng nó là một câu hỏi mà nhiều nhà nghiên cứu quan hệ quốc tế vẫn tiếp tục đặt ra khi nhìn lại giai đoạn này. Sau sự kiện năm 1963, Lucian Conan được CIA trao tặng huân chương tình báo cho vai trò liên lạc của mình. Nhưng theo chính lời, ông kể lại trong các cuộc phỏng vấn sau này, việc có mặt ngay trong đêm định mệnh đó đã trở thành một điều ông hiếm khi chủ động nhắc tới. Trong một cuộc phỏng vấn với chương trình thời sự của đài truyền hình NBC năm 1971, Conan kể lại rằng khi các tướng lĩnh tỏ ra do dự trong quá trình hành động, ông đã thúc giục họ bằng một câu nói mà sau này thường được nhắc lại, rằng một khi đã tiến công, các ông phải tiếp tục. Nếu do dự, các ông sẽ chết. Bản thân Conan sau đó luôn tự mô tả vai trò của mình chỉ đơn thuần là một người truyền đạt chỉ thị ngoại giao, không có quyền can thiệp sâu hơn vào những quyết định mang tính sinh tử của phía Việt Nam. Đó có lẽ cũng là cách mà rất nhiều người từng đứng ở vị trí trung gian trong lịch sử tự nhìn nhận về mình, như những công cụ trung tính của một guồng máy lớn hơn, dù trên thực tế, chính bàn tay họ lại là nơi những quyết định trừu tượng từ xa được chuyển hóa thành hành động cụ thể, không thể rút lại. Năm 1968, Conan rời CIA. Đến năm 1973, ông được bổ nhiệm phụ trách một nhánh hoạt động đặc biệt thuộc Cơ quan Phòng chống ma túy Mỹ trước khi nghỉ hưu vào năm 1984. Ông qua đời năm 1998 tại bang Maryland, nước Mỹ, và được an táng tại Nghĩa trang quốc gia Arlington. Nếu có một hình ảnh nào đọng lại sau tất cả những tài liệu giải mật, những con số không thống nhất và những góc nhìn học thuật trái chiều mà chúng ta vừa đi qua, có lẽ đó vẫn là hình ảnh một người đàn ông ngồi yên lặng trên chiếc ghế nha sĩ, miệng há sẵn, giả vờ như không có chuyện gì đang xảy ra, trong khi bên ngoài cánh cửa, cả một đất nước đang lặng lẽ trôi về phía một khúc quanh không thể đảo ngược. Lucian Conan đã sống một cuộc đời dài, đi từ một cậu bé mồ côi ở Paris đến một chàng trai nhảy dù xuống nước Pháp bị chiếm đóng, đến một người lính từng bắt tay với chính những người sau này ông sẽ đối đầu
Và cuối cùng, đến một người đàn ông có mặt trong căn phòng nơi số phận của hai con người và một phần số phận của cả một dân tộc được định đoạt. Ông mang theo mật danh Black Luigi suốt những năm tháng đó. Nhưng có lẽ cái tên thật sự gắn với ông trong ký ức của những người Việt Nam từng sống qua giai đoạn ấy không phải là một mật danh tình báo mà là hình ảnh của một người ngoại quốc đã có mặt một cách gần như tình cờ vào đúng thời khắc mà lịch sử Việt Nam rẽ sang một hướng khác. 60 năm đã trôi qua. Những người từng ngồi trong căn phòng khám nha khoa nhỏ bé đó và những người từng đứng trong trụ sở Bộ Tổng Tham mưu vào rạng sáng mùng 1 tháng 10 một năm ấy nay đều đã khuất núi. Họ mang theo mình những câu trả lời mà có lẽ không tài liệu giải mật nào có thể thay thế được. Câu trả lời cho việc liệu vào giây phút quyết định họ đã hành động vì điều gì họ tin là tốt nhất cho đất nước, vì áp lực từ một đồng minh mạnh hơn, hay đơn giản chỉ vì họ không còn lựa chọn nào khác trong dòng chảy xiết của thời cuộc. Phần chúng ta, những người đến sau, chỉ còn lại những trang hồ sơ đã ố vàng, những cuốn băng phỏng vấn nhòe tiếng và một câu hỏi vẫn còn để ngỏ, rằng khi vận mệnh của một quốc gia có thể được thì thầm quyết định trong một căn phòng nhỏ bé và tầm thường như vậy, thì đâu mới thực sự là ranh giới giữa số phận của một dân tộc và những toan tính rất con người, rất nhỏ bé của những cá nhân tình cờ có mặt đúng nơi, đúng lúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong kỳ phát sóng tiếp theo của Á Lục Ký.